xa của hai gia đình, hai cháu đã dành thời gian và tình cảm chân thành nhất về chúc phúc cho hai cháu hôm nay. Và nhân ngày lễ trọng đại này, chúc cho hai cháu Tất Thắng và Minh Châu vợ chồng như nghĩa cao trầu, trăm năm hạnh phúc dạt dào yêu thương. Và chúc cho tình thông gia của hai gia đình, hai họ dù khoảng cách địa lý rất xa nhưng tình cảm luôn luôn